chào mừng tất cả quý vị, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, Giải Mã Tình Yêu là một talk show kết hợp với truyền hình thực tế, nói về một chủ đề mà từ bao đời nay đã khiến biết bao con tim phải trở nên khốn khổ. Thưa quý vị, có thể nói là tình yêu mà, đúng không? Ai mà trót yêu rồi thì không muốn sống đời, sống kiếp với là người mình yêu. Tuy nhiên, đâu phải ai cũng may mắn làm được cái chuyện đó đâu. Chính vì điều đó mà ngày hôm nay chúng tôi có một cái chương trình để dành cho những ai luôn luôn tin vào tình yêu đẹp, hoặc là những ai đang còn FA ở ngoài kia. Chúng ta sẽ có thêm những câu chuyện, đó sẽ là những kinh nghiệm để giúp cho các bạn có thể vững tin hơn trong chuyện tình yêu của mình. Và có thể nói rằng đây là một chương trình mà tôi cam đoan với các bạn rằng nếu như các bạn không theo dõi thì chắc chắn là các bạn sẽ không thể nào kết hôn được đâu. Cho nên hãy cùng với chúng tôi đến với Giải Mã Tình Yêu của ngày hôm nay ạ. Và trong chương trình của chúng ta sẽ có hai biệt đội tách biệt nhau, sẽ là những ý kiến cực kỳ trái chiều nhau. Đầu tiên, giới thiệu tất cả quý vị biệt đội soái ca. Thấy không? Chúng tôi có hai anh chàng rất là điển trai ở đây. Đầu tiên là diễn viên V-Max. Và tiếp theo là diễn viên Gia. Và ở mỗi số của chương trình thì chúng tôi sẽ còn có những vị khách mời vô cùng đặc biệt, những người mà đang được rất nhiều quý vị khán giả yêu quý. Chúng tôi xin được chào đón ngày hôm nay diễn viên Mai Tài Phấn. Ngoài ra thì chúng tôi vẫn sẽ còn có một biệt đội khác. Biệt đội này không chỉ đẹp hơn mà còn đông hơn và thậm chí là ướt át hơn nữa, thưa quý vị. Hãy dành một tràng pháo tay để cùng chào đón biệt đội những cô nàng xinh đẹp của chúng tôi. Chính cô gái độc thân, vui tính, liệu rằng họ sẽ đem những câu chuyện thực tế nào của đời họ để chia sẻ với chúng ta. Chúng ta hãy cùng đến với Giải Mã Tình Yêu ngay bây giờ quý vị nha. Chủ đề đầu tiên ngày hôm nay là cách chia tay một cuộc tình. Ai chà, ai chà. Ở đây ai đã từng ít nhất một lần chia tay rồi ạ? Ai? Chia tay thì cũng có rất là nhiều cách khác nhau. Vậy thì cách nào sẽ được mọi người áp dụng nhiều, hoặc là cách nào là những cách độc lạ? Hãy cùng xem nha. Cho Nhã hỏi một chút cái chuyện này một tí. Tại vì nếu như mà mình chưa bao giờ chủ động chia tay một ai đó thì làm sao mà chia sẻ được? Cái gì? Nhã chưa bao giờ đá người ta hả? Gian dối thưa quý vị, gian dối. Ngày xưa dẫn một vòng trải nghiệm với tôi, tới năm thứ hai đá tôi mà đi. Đá tôi mà đi. Bây giờ trên sóng truyền hình dám nói là không đá ai bao giờ. Như vậy là sao? Ủa cái đất tụi mình có yêu nhau đâu. Rồi đúng không? Vậy là tôi bị lộn hả? Tôi bị lộn, tôi bị nhầm. Thôi không sao. Lý do vì sao mà Nhã nói rằng là Nhã chưa bao giờ đá ai bao giờ? Thì là ngược lại là bị người ta đá mình thôi. Sao vậy? Một cô gái xinh đẹp như thế này, cô gái đoan trang hiền thục như thế này, có điều là tuổi có hơi lớn chút xíu thôi. Tất cả mọi người đều chia tay Nhã à? Chắc là phải đi hỏi người ta chứ. Nhã là Nhã thua, Nhã không biết. Các cô gái có ai trong trường hợp giống như Kim Nhã không? Toàn là bị đá không, chứ chưa một lần nói lời chia tay không? Tôi thấy Kim Thanh có vẻ nhức mắt quá nhiều. Nói chung thì cũng có từng bị người ta đá đúng không? Bị người ta đá mà không rõ lý do. Nhưng mà đến cái mức mà từ trước đến giờ đều chưa có đá ai thì có vẻ cũng hơi hiếm. Ở đây chỉ có mình Nhã là kỷ lục thôi đó. Nhã là hàng hiếm hả? Sau những cái lần như vậy bạn có còn tin về tình yêu nữa không? Có chứ. Vẫn tin miệt mài luôn, cho nên tới bây giờ vẫn chưa có người yêu luôn. Ra thì theo lúc thì là chắc là không phải là Nhã chưa bao giờ Nhã chưa bao giờ đá người ta. Được đá. Được đá người ta. Được đá người ta, được chia tay với người ta. Chắc là có thể là tại vì có những người dạng như vậy, có nghĩa là họ làm biếng á. Cứ dai dẳng gì đó rồi họ không có nỡ nói ra lời chia tay á. Có nghĩa là họ rất là ngại phải nói cái chuyện đó. Coi như là hết yêu rồi mà vẫn không muốn chia tay đúng không? Đúng rồi, và họ buộc là họ cứ thôi để gì đi, và họ muốn người kia phải chia tay trước. Chứ họ không muốn. Coi như là lúc nào cũng đóng cái vai tội nghiệp hết đúng không? Dạ đúng rồi, có thể là hy sinh chút quá mà. Thôi, mà đó là câu chuyện của Kim Nhã, chúng ta sẽ bàn luận một lúc nào đó khác sau. Còn bây giờ, quay lại chủ đề đầu tiên ngày hôm nay. Kiếm chuyện cãi nhau, giãn dần khoảng cách để dễ dàng chia tay. Cô nàng nào xin người chia sẻ câu chuyện này?
Xin mời em. Em tên là Mai Bích Trâm. Hiện tại thì em đang là diễn viên tự do. Thì cái câu chuyện đó là cái câu chuyện mà em muốn chia sẻ ngày hôm nay. Em có một người bạn trai. Mối tình đó thì kéo dài khoảng 1 năm. Nhưng mà sau khi mà có một cái thời gian gắn bó như vậy thì em cảm thấy là anh đó chưa hiểu em, chưa có tiếng nói chung. Em thì lại không muốn là nói chuyện một cách thẳng thừng. Em mới tìm cái cách là mình giãn cái thời gian ở gần nhau, giống như là mình sẽ ít đi chơi, ít gặp nhau, rồi đôi khi thì cũng muốn kiếm chuyện để cãi nhau như vậy á. Nói chung là em sẽ có những cái lý do để cho ảnh giận hay cái gì đó để cho mình có thể chia tay á. Đau lòng quá. Rồi cuối cùng có chia tay không? Dạ chia tay rồi anh à. Là em đá được người ta đúng không? Dạ. Rồi chúc mừng em. Nói chung là cuối cùng thì mục đích của em cũng đã đạt được. Mình đã đá được người ta một lần trong cuộc đời. Hoa vậy đó. Em ơi cho em hỏi là cái em có thể với bạn trai đó ta có nhắn tin, người ta có chèo kéo cái tình cảm Dạ này? có, nhưng mà chỉ là 1-2 lần thôi. Tại vì em nghĩ là em đã chia tay theo kiểu là rất là văn minh á. Văn minh. Nên là anh cũng tôn trọng em á. Văn minh là cãi nhau là văn minh. Tôn trọng á, không có níu kéo nữa. Anh hiểu rồi, em be smart. Anh hiểu rồi. Sau khi mà Trâm chia tay như vậy rồi thì Trâm có vui hơn không? Tất nhiên là mọi cô gái khi mà chia tay là đâu có phải là vui đâu anh. Thì cũng là buồn. Nhưng mà em cho phép em buồn trong một khoảng thời gian đó thôi. Nhưng mà em cũng sẽ có cuộc sống của em trở lại. Và tìm người mới đúng không? Người mới Dạ em không có tìm người mới. Không tin. Em đã đặt ra mục tiêu là em phải chia tay. Em chia tay được là em phải mừng. Không có mừng. Đúng không anh? Buồn muốn xỉu. Chắc xỉu. Tính ra tôi thấy là cái chuyện là các bạn nam coi chừng bị gài. Đúng rồi, anh thấy. Mình cứ tưởng là mình hay, nhưng mà ai về là phụ nữ người ta tính toán hơn mình. Đó, Bích Trâm là một minh chứng cho cái điều đó. Em tò mò là bạn này kể là khi mà chán chàng trai đó rồi muốn chia tay thì có nghĩa là mình sẽ kiếm rất là nhiều lý do để xảy ra cãi vã. Thì em tò mò về việc là mấy cái chàng trai ở bên kia đã từng gặp cái hoàn cảnh như vậy chưa? Trời, chị hỏi anh Phến đi chị, nãy giờ Phến hỏi em quá trời. Mới hỏi một câu một luôn. Rồi anh Phến chia Thấy sẻ chưa? đi. Thấy chưa? Bây giờ trả lời đi. Bóng đèn nhiều lắm bạn ơi. Nói sao nghe cho lọt lỗ tai nha. Thật sự thì cũng gần giống như vậy thôi, chứ chưa đến hẳn là phải tìm những lý do mà để chia tay bạn mình. Nhưng mà cái lúc đó là theo Phến nghĩ hồi xưa nha, tại đó là còn thời đi học. Thì cái khoảng thời gian đó mình có thích và có gọi là yêu nhau và yêu trong thời học sinh, thì lúc có khoảng thời gian mình nhận định được là mình không nên yêu lúc đó nữa. Thì mình mới chủ động mình làm khoảng cách xa hơn. Nhưng mà không thể nổi là phải vòng ve, không thể nổi là phải làm những câu chuyện nó phải khiến những người khác phải ghét mình. Khoảng 1 tháng là xong rồi Phến nhất định Phến nói thẳng luôn. Phến nói là mình phải còn học. Mà bạn nó rất tôn trọng, cũng buồn luôn. Nhưng mà hai đứa khoảng một thời gian sau vẫn muốn quay lại nhau nữa. Thật sự là yêu lắm. Lúc đó em nhớ là học lớp 9. Nít quỷ. Yêu sớm quá vậy. Hai người cũng muốn quay lại nhưng mà lúc đó em có lý trí hơn sao á, em quyết định là không quen nữa. Và mình tiếp tục đi học cho đến ngày hôm nay. Nói chung mình là thầy giáo mà, mình yêu học sinh được không? Được không? Bao nghĩ là thực ra đây cũng một cái cách mà chúng ta cũng thường hay sử dụng trong cái mối quan hệ. Đừng có nói là mình chán người ta, nghe tội nghiệp lắm. Thực ra một cái mỹ từ người ta hay nói rằng là thôi chắc là chúng ta hết duyên ở đây rồi. Đấy, em sử dụng cái chiêu đó đó. Anh cũng y chang vậy đó. Thì chúng ta có cách chia tay đầu tiên, đó là cách của Bích Trâm. Chúc mừng em một lần nữa đã thành công. Rồi tới câu chuyện thứ hai ngày hôm nay. Trước ngày kỷ niệm 1 năm, đề nghị thử xa nhau 1 tuần để kiểm nghiệm tình yêu. Chia tay rồi vẫn nuối tiếc. Cái này hơi khó ha. Hơi khó lắm. Hình như tôi thấy là cái gu gì mà cứ đợi tới 1 năm mới chia tay là hơi căng đó. Hai người. Bây giờ thử nha, câu chuyện này của Đây là câu chuyện của em. Cái cách chia tay của em á, khi mà mình còn con nít một xíu thì mình sẽ kiểu giận một tí là sẽ nhắn tin chia tay. Nhưng mà bây giờ lớn rồi thì mình chia tay theo cách của người lớn. Và cách của người lớn thường là kiểu là chúng ta tạm xa nhau một thời gian đi để có thời gian suy nghĩ, để hai đứa có cảm nhận là có còn yêu nhau nữa hay không để mình có thể tiếp tục với nhau. Thì em kể về cái chuyện tình sâu đậm nhất của em. bao nhiêu năm? 1 năm. Hả? Sâu đậm nhất 1 năm hả? Wow, wow. Không có nghĩa là có những cái mối tình kia em quen lâu hơn nhưng mà không có sâu đậm bằng người này.
À, ý mà là về cái mặt sâu Thời đậm gian đúng nó không quan trọng anh. Rồi. Có nghĩa là hợp nhau hay không, Anh đồng có ý. nhiều kỷ niệm với nhau hay không. Em với bạn này quen nhau rất là vui, rất là hợp nhau, nhưng mà có rất là nhiều vấn đề, có rất là nhiều lý do để không có thể nào mà đi xa với nhau được. Ví dụ như là tư tưởng sống khác nhau. Ban đầu thì em chấp nhận cái việc đó bởi vì em nghĩ rằng là em còn trẻ. Khi mà em phát hiện ra rằng là nếu như mà em tiếp tục quen như vậy thì tình cảm mình vượt qua giới hạn, có là mình có thể là sẵn sàng từ bỏ tất cả để theo tình yêu. Tại sao lại không như nhỉ? vậy cũng được mà. Tại sao lại không nhỉ? Nhưng mà vấn đề ở đây là cả hai đứa đều nhận ra được điều đó. Nhưng mà là có yêu nhau không? Khi mà chia tay vẫn còn rất là yêu, Nhưng mà yêu nhau mà tại sao lại sợ đến với nhau? không thấy được tương lai. Với lại trong cái thời gian đó thì bạn này thì cũng có thay đổi với em. Và em cảm thấy giống như là bị tủi thân á. Và em mới cảm thấy chán nản rồi. Trước đó là 7 ngày là sẽ là ngày kỷ niệm 1 năm của bọn em. Thì em nói là thôi bây giờ mình cho nhau thời gian để mình suy nghĩ lại mình có nên tiếp tục với nhau hay không. Và bạn đó cũng thừa nhận rằng là đúng là hai đứa có rất là nhiều vấn đề. Và anh nghĩ là anh cũng cần thời gian để suy nghĩ. Thì rồi bữa đó hai đứa hẹn nhau đi uống nước, rồi xong rồi hai đứa mới mỗi ai về nhà nấy. Chưa tới 7 ngày, tới ngày thứ 4 thì bạn đó mới nhắn tin hỏi em có muốn quay lại hay không. Lúc nào cũng là con trai. Thực sự là em cũng nản lắm rồi. Thì em mới bảo là thôi mình dừng lại. Nhưng mà sau đó thì em mới phát hiện ra là em còn rất nhiều tình cảm với người này. Và em đã chủ động liên lạc lại để quay lại với nhau. Nhưng bạn đó không đồng ý. Coi như là cái chuyện mà hai người lúc bắt đầu xuất phát điểm là đồng ý cùng một thời điểm. Đúng. Là mình tách rời nhau ra. Đúng. Nhưng rồi khi mà cả hai mong muốn quay lại thì lúc người này muốn thì người kia không muốn. Đúng, và ngược lại, đúng không? Tôi nhớ trong bộ phim PS I Love You á là có một cái đoạn là cái bạn bartender hỏi nữ chính là thật ra cuối cùng là phụ nữ nghĩ cái gì. Thì người nữ chính mới nói với cái người bartender là gì? Thật ra phụ nữ họ không biết họ muốn cái gì đâu. Bản thân họ không biết thì làm sao biết. Giống như đáy đại dương. Đi đáy đại dương đúng không? Đáy đại dương nó đang còn cái đáy. Sâu thẳm. Cái đáy đại dương nó còn cái đáy Nhưng mà sau cái mối tình này thật là có hối hận không? Nếu mà lúc đó mình chịu chấp nhận cái lời quay lại của người chàng trai đó thì chắc có lẽ. Em là người cũng khá là lý trí trong công việc lẫn tình cảm. Nhưng mà cái thời điểm mà khi mà em chủ động quay lại với người đó thì em xác định rằng là em sẽ không quan tâm tất cả mọi thứ nữa. Nhưng mà người đó không đồng ý. Thì lúc đó giống như là kiểu tất cả mọi hy vọng của mình đều bị dập tắt hết. Cũng giống như lúc mà bạn trai đó gọi cho bạn để hỏi cái việc mà quay lại hay không, bạn cũng say no thì bạn nó cũng bị mất đi cái tự trọng ấy. Nên là nó bị tổn thương. Nó bị tổn thương chút ấy. Em nghĩ là tại sao nếu mà con trai thì vẫn còn yêu, rõ ràng là khi mà phụ nữ người ta đã bỏ hết tất cả, người ta kêu quay lại rồi thì tại sao con trai không bỏ con đi? trai vẫn có cái niềm kiêu hãnh của con Tôi trai. của đàn ông Vẫn có niềm kiêu hãnh của con trai mà. Có nghĩa là cái tôi của đàn ông còn cao hơn cả tình cảm của phụ nữ dành cho họ. Tại vì đôi lúc á nó có những quyết định của người đàn ông nó mang cái tính chất cái giá trị rất là lớn, cho nên là họ ví dụ như họ đã bị sai lầm một lần rồi thì họ buộc không được sai lầm lần hai. Tại vì nếu mà lỡ cái sai lầm lần hai cái hậu quả nó nhiều hơn lần nhất lần đầu tiên thì như thế nào? Thật ra đàn ông á dù cho có bao nhiêu tuổi đi chăng nữa thì trong tình yêu họ cũng là con nít hết. Họ luôn luôn mong muốn được yêu chiều, được cưng chiều. Và một khi mà họ là yêu một cách thật lòng mà họ yêu bất chấp tất cả mọi thứ. Nhưng mà nếu một khi mà họ bị tổn thương rồi thì đau lắm em. Dạ đúng rồi á. Ủa em xem biết đàn ông hay quá vậy? Thật ra là vậy nè, em không có làm việc với nữ giới nhiều. Em làm việc với nam giới là chính. Và tại vì trong đoàn phim của em đa số là 90% là con trai rồi. Những bạn talent trẻ của công ty em thì cũng là những bạn nằm trong lứa tuổi đang yêu và mới lớn. Và khi mà em làm việc với họ dài như vậy á, thành ra là em thấy em tự thấy được là đàn ông con trai họ rất là yếu đuối á. Yếu đuối thiệt. Tại vì em Nói hộ lòng chúng tôi. Nói tiếp đi Vân. Không phải là em binh, nhưng mà cái này là có thể là do một phần kinh nghiệm của em thôi. Họ rất là dễ tổn thương, có nghĩa là phụ nữ cho dù nhìn rất là mềm yếu nhưng thật sự ra nhiều khi cô gái rất là mạnh mẽ. Đàn ông thì khác, ví dụ như là anh ta càng lạnh lùng á, hay là anh ta càng kiểu như là bất cần á, thì khi mà chỉ cần tổn thương anh ta một cái thôi là anh ta giống như là cả thế giới quay lưng lại bên ta á. Phải có một thời gian dài ra anh ta mới ổn được cái chuyện đó. Cảm ơn hay quá. Cảm ơn Lúc Vân đã nói những nỗi niềm của chúng tôi những cánh này đâu. Anh không ngờ là Lúc Vân lại có thể hiểu tâm tư người đàn ông đến như vậy. Hiểu chứ. Anh hỏi em một câu được không Vân? Tại sao em hiểu đàn ông đến như vậy mà em chưa có người yêu nữa Vân? Dạ chính vì em hiểu là em không có nghĩa là em quá hiểu nên thành ra rất Không là phải. khó. Anh bảo không sợ cho người mình yêu đau lòng.
Nên như vậy mới không tìm được người yêu. Tôi nghĩ là từ số sau tôi sẽ mời Lúc Vân ở đây ngồi làm MC nữ với tôi luôn. phân tích tâm lý đàn ông. Vi, anh hy vọng rằng là câu chuyện của em thì mình đừng để cho mình bị nuối tiếc một lần nào nữa. Nếu mà lúc đó yêu được người ta thì cứ nói là yêu, chứ đừng có làm tổn thương người ta một lần rồi, từ chối người ta một lần rồi thì cái cơ hội quay lại nó có nhưng mà nó ít lắm. Cái là kinh nghiệm đàn ông chia sẻ. Đúng Đây rồi. là em thôi. Không yêu thì nói một điều cho xong, càng yêu nhiều chia tay càng phủ. Câu chuyện của ai vậy? Wow, cô giáo dạy piano xinh đẹp Việt Vân. Xin chào mọi người, mình tên là Việt Vân. Thì đối với mình á, hồi xưa á thì hay sử dụng cách của mấy bạn nãy giờ kể chuyện. Nhưng mà về sau này thì mình càng cảm thấy là nếu đã không yêu nhau và không cho nhau được hạnh phúc và không có tương lai á, thì mình sẽ chọn cái cách là chia tay thẳng, mình nói thẳng. Vân thì có hai dạng người yêu, một là người Vân yêu nhiều và một là người yêu Vân nhiều. Dạng đó như là dạng chung đúng không? Ai cũng có hai dạng đó hết trơn. Nhưng mà ý là dù cho có hai dạng người đó nhưng mà Vân vẫn chọn cái cách là Vân nói thẳng. Vân quen một cái anh kia, tìm hiểu nhau cũng được 2-3 tháng á. Nhưng mà bởi vì cái tính Vân á là nếu mà không có cảm xúc nữa, không có thích người ta nữa là không có giả bộ đi bên người ta được. Đó là cũng không có chọn cái cách tránh né bởi vì rất là khó chịu. Mình cảm thấy phiền lắm. Thế xong thì anh đó cứ rủ đi chơi hoài thì Vân không có né. Vân từ chối đi chơi, nhưng mà rủ lần thứ 2, thứ 3 thì Vân nhắn tin, Vân nói thẳng là thôi em thấy là mình không có hợp nhau đâu, em không có thích anh nên là mình chia tay đi. Đừng có nhắn tin lại cho em nữa, em không trả lời đâu. Hơi phụ. Em chia tay người ta chỉ bằng một tin nhắn thôi đó hả? Em không gặp mặt người ta luôn hả? Em cũng nghĩ là không nên, cũng không nên gặp mặt kia nó chèo kéo á. Đúng rồi, cái dạng người mà Vân yêu nhiều á thì rất là sợ gặp mặt, bởi vì biết là mỗi lần gặp mặt là người ta hiểu tính mình á, người ta sẽ dùng cách này cách nọ mà để cho mình nguôi ngoai á, thì để mình quay lại và bị rất là nhiều lần rồi. Ví dụ như là cách gì em chia sẻ cụ thể đi để biết mình né. Ví dụ biết tính em là thích đi ăn. Bình thường thì không cho ăn đâu, bình thường thì kêu mập lắm đừng ăn, nhưng mà cứ mỗi lần cãi nhau là dắt đi hết chỗ này chỗ kia ăn, xong rồi kiểu và nói chuyện. Người yêu của em đa số là nói chuyện rất là hợp và hài hước, nên là biết em thích kiểu nói chuyện như vậy nên là cũng tìm mọi cách để cho em cười. Kiếm được cái người như vậy mình thích ăn người ta vậy. Hiểu tính mình nên là dùng mọi cách vậy. Thế em làm cái là hết lần này khác, cái xong sau này em rút kinh nghiệm rồi. Em sau lần chia tay thứ 9, thứ 10 đó thì em chỉ nhắn tin thôi. Bao nhiêu? Thứ 9, thứ 10 á? Một người hay em? Hả? Một người mà 9-10 lần á? Quen bao lâu? Quen cỡ 2 năm. 2 năm. Vậy là có người hơn rồi. Trung bình 2 năm, bây giờ cứ khoảng 2 tháng là chia tay nhau một lần. Thưa quý vị, bộ phim Cô dâu 8 tuổi được lấy cảm hứng dựa trên chuyện tình của Việt Vân, thưa quý vị. Không, nhưng mà sau này thì hết rồi. Sau này thì cảm thấy là nếu mà mất thời gian quá thì em chia tay thẳng luôn. Sau 10 lần chia tay. Rồi cuối cùng bây giờ chia tay được chưa? Thì chưa biết, nhưng mà block rồi thì bây giờ thì thấy yên rồi. Câu chuyện vẫn còn tiếp diễn hả? Cứ mỗi lần mà Vân chia tay ấy thì hầu hết nó đều có một cái chiêu thức thôi, đó là block người ta, không nhắn tin, không nói chuyện. Mà như vậy cứ 8-9 lần, có một chiêu như vậy xài hoài thôi. Thì Vân có thấy là người ta có hiệu quả không? Vân nghĩ là tùy người. Thì có người hồi xưa Vân block rồi là họ hiểu rồi, tức là cái lòng tự trọng cao á, nên là họ tìm hay là không có là họ im luôn, đứt luôn. Yêu nhau 9-10 lần rồi bây giờ kêu người ta tự trọng không cao. Nhưng mà có những người khác á thì thật sự nhây. Cứ mỗi lần em thử unblock ra coi là ảnh có bình thường chưa thì sau này làm bạn cũng được, nhưng cứ mỗi lần unblock ra là lại bắt đầu tìm lại. Là kinh nghiệm của em á là nhắn tin chia tay trước, sau đó thì block. Thì đối với em thì cái đó nó cũng hiệu nghiệm. Trong tất cả các cách mà chia tay em thấy cái cách của chị đó là nó phụ nhất luôn. Tự nhiên đến một ngày thì có một tin nhắn gửi tới, nhưng mà vấn đề là mình đang làm đúng nữa, mình tự nhiên đang bình thường một cái sớ hiện ra thì bị block luôn, trả lời không được luôn. Biết lý do tại sao bạn ấy chia tay không? Là tại vì mình tốt quá, mình làm như vậy nhiều quá, mình hiểu khiến quá. cho họ chán. No, không. Cái lỗi của mấy anh đó là mấy anh luôn nghĩ mấy anh đúng. Đó, Luôn nghĩ mấy anh quá tốt mà thật ra là mấy anh đâu có đủ tốt nên người ta mới. Thì cái đó mới cần phụ nữ phải ngồi xuống nói chuyện với đàn ông. thì lúc đó là dứt khoát rồi, lúc mà đưa lên bàn cân là chặt đứt luôn. Chia tay là xong rồi. Xong rồi tính là thí dụ như là tính chia tay, nhắn tin xong chia tay đúng không? Là canh tới giờ này giai đoạn ảnh đau nè,
Block luôn. Là không cho người ta trả lời, không cho người ta phản biện luôn. Vân cũng là một cái người nó hơi ích kỷ một xíu á. Tức là khi mà tình cảm của Vân hết rồi á là Vân kệ người ta luôn. Cách của Vân nghe thì có vẻ phụ nhưng mà nó có một cái hay là cái gì? Người ta nói á, thường muốn chia tay ai á thì hãy mài con dao cho thiệt là bén vô, sắc vô để chặt một lần cho đứt cho ngọt, không có quen ngoại. chứ đừng có để dao bị mẻ mà cứ cứa nhau hoài. Tội nhau lắm. Tội nhau. Không, cái đó là anh ủng hộ cái đó, anh thấy nó hay. Đây cũng là một cái để đàn ông mình học nè đấy. Em nghĩ á là cái cách mà nói chuyện thẳng thắn dứt khoát á, cái đó là một phần mình tôn trọng người ta luôn. Và mình tôn trọng chính mình nữa. Khi mà em chia tay á, em không muốn hình ảnh của mình xấu trong mắt người ta. Để lại đây những đam mê cùng giấc mơ trẻ. Cuộc chia tay dằn dai nhiều hiệp, kéo dài như cô dâu 8 tuổi. Dạ, câu chuyện này đến từ một người bạn của Vân, là em, là Misoa. Thôi em cũng chơi chung với nhau, thân quá thân nè. Cái cách của em thì nó không có phủ như của Vân. Em là cái người ngược lại, là cái người mà theo như Vân nói thì sẽ là cái người nhây nhất trong cuộc tình đó. Có tình nghĩa đúng không? Đúng rồi. Em có 4 mối tình thì 2 mối tình đầu tiên chia tay sao em quên rồi, tại vì qua lâu quá rồi. Em không có phủ đâu, chia tay xong quên rồi. Tại vì lâu quá rồi. Đó, thì đây là mối tình gần nhất, là mối tình mà cô dâu 8 tuổi là quen bạn này 3 năm. Thì cái đoạn chia tay nhau kéo dài khoảng 3 tháng. Trong cái đoạn đó là chắc cũng phải cỡ chia tay cũng được 9-10 lần giống Vân á. Tức là cứ cãi nhau xong rồi chia tay, mà chia tay thì không nhắn tin, sẽ gặp mặt nói chuyện với nhau là thôi không thấy hợp nữa, thôi chia tay. Thì lúc mà chia tay thì là sự đồng ý của cả hai bên. Xong rồi sau đó cái chia tay thì em cũng sẽ im lặng. Em về chừng khoảng 2-3 ngày sau bắt đầu em viết tâm thư, em gửi qua. Em nói là thôi bây giờ nghĩ lại cái đoạn đầu tiên là tại sao mình yêu nhau, tại sao mình quen nhau. Xong mình nghĩ về cái khoảng thời gian 3 năm nó có nhiều thứ quá, không lẽ giờ vì cái chuyện này cãi nhau mà mình không quen nữa. Giờ hỏi là bây giờ còn thương đó, có muốn quay lại không? Bên kia nhắn tin trả lời không. Lần thứ nhất. Xong em lại im lặng và một thời gian sau em lại thôi giờ mình làm bạn nha. Giờ đó nói chuyện bình thường với nhau vậy thôi, làm bạn. Xong tới một ngày đẹp trời mình gửi tiếp cái tâm thư nữa, mình nói giờ vẫn còn thương nè, quay lại lần nữa nha. Bạn vẫn trả lời không. Cứng rắn như vậy luôn á hả? Bạn nó rất là phụ, rất là lạnh lùng. Có khi nào người ta kiếm được người yêu rồi không? Cái đó em không quan tâm. Thì em hỏi là có người yêu chưa, nó là nếu mà nói là chưa có thì mình biết là chưa có thôi, còn lại có hay không mình không quan tâm. Thì người ta không muốn công khai hoặc là người ta giấu cái chuyện đó. Nhưng mà tình cảm của mình là vẫn còn, mình cứ nói với người ta biết. Đúng rồi. Mục tiêu của em là lúc nào là nếu mà mình cảm thấy là tối về nhà mình ngủ mà mình còn thấy nhớ người ta, mình còn thương người ta thì mình sẽ nói cho người ta biết. Và sau một thời gian em đã nói quá nhiều lần như vậy, nếu kéo lại nhiều lần như vậy mà vẫn câu trả lời vẫn là không, thì lúc đó em sẽ chấp nhận không. Và một khi mà em đã quay mặt đi thì sẽ không bao giờ có chuyện yêu lại lần nữa. Đó, phụ nữ là như vậy đó. Chỗ đó phụ nữ mới mạnh mẽ. Cái khoảng thời gian mà là từ cái lúc mà bắt đầu chia tay lần đầu tiên, xong cái đoạn mình níu kéo nhây như đó là bao lâu? Thì đối với bạn đó là khoảng tầm 3 tháng. Còn cái mối tình gần đây nhất là khoảng tầm 2 năm vẫn chưa xong. Vẫn chưa xong. Có cảm giác của tình này nó dài. Thì nó mới là bộ phim truyền hình Ấn Độ mà. Anh thấy là cái mọi lúc mà coi như là lúc mà em nói là em năn nỉ người ta kêu viết thư tay rồi vẫn còn thương lắm, em mặt em hiền quê luôn à, sao? Xong rồi tự nhiên cái lúc mà em nói rằng là nhưng mà đã bao nhiêu lần mà vẫn say no hả? Là xong. Ác dễ sợ ác luôn á. Mình đã nói hết trong lòng mình ra rồi, mình cũng đã xuống nước rồi, mình năn nỉ rồi, mình nói là mình vẫn còn thương rồi, giờ không chịu nữa thì giờ biết làm sao giờ. Riêng Bi nghĩ thì chắc là người con trai trong cái mối tình đó, người ta thứ nhất người ta đã đặt được một mục tiêu khác, hoặc là người ta như thế nào đó thì người ta mới phủi bỏ đi được cái tình cảm kia đi. Vậy là tôi nghĩ là đó là cơ hội mà anh này chia tay luôn á. Đúng rồi. Đúng dứt luôn. Kiểu như đã muốn lâu lắm rồi. Sẽ quay lại luôn. Thì đó, nếu như mà chơi chiêu đó với em là coi như là thua rồi đó. Thật ra tôi nghĩ là cái chuyện này nó không có gì sai hết. Tại vì khi mà vẫn còn thương một ai đó, vẫn còn yêu một ai đó thì cái chuyện mà mình mong muốn người ta quay trở lại bên cạnh mình là chuyện bình thường. Nhưng mà rõ ràng là có những thứ nó không còn phù hợp vào thời điểm nữa. Nhưng mà tôi nghĩ là tôi khuyên các bạn nữ, mọi người tôi khuyên chân thành là khi mình yêu á thì mình phải thương mình trước. Tại tôi biết rất là nhiều bạn ở đây á, là thương người ta trước và nhiều hơn là thương mình. Thì như vậy rất là nguy hiểm. Bởi vì á, khi bạn phải có hạnh phúc trong cái tình yêu bạn có thì bạn mới mong mỏi là đem được hạnh phúc cho người ta. Chứ mà còn suốt ngày bạn cứ tâm thế là lo lắng là trời anh ấy đi với ai vậy, trời sao này chưa về nữa, thì sẽ rất là mệt mỏi. Cho nhau sự tự do đúng không anh? Đúng. Giống như là cát nè, mình để lên tay mình là đâu có rớt đâu, mình nắm lại nó sẽ chảy ra. Đó. Thấy thầy giáo nói chuyện không? Thấy thầy giáo nói chuyện văn thơ không? Cát nè, bóp cát lên, nắm chặt nó rất nhiều, để lên lơi thôi, rất ít. Đàn ông là như vậy đâu, đừng có bóp đàn ông quá đúng không anh? Đừng có siết quá. Đừng siết quá là thả ra. Siết quá cũng đi luôn. Âm thầm thu thập bằng chứng phạm tội trong 1 tháng.
Đầy đủ rồi gọi điện phân tích và lạnh lùng nói lời chia tay. Ê, cái này sẽ giống cái MV đầu của Noo Phước Thịnh quá ta. Chụp hình selfie cái thấy đang đi chung với người khác, xong cái hả một tấm banner luôn đúng không? Chào mọi người, em là Lý Hồng Ân. Em hiện tại 20 tuổi và đang là sinh viên trường Nhân Văn. Câu chuyện của em nó kéo dài 6 tháng. Thì cái lúc mà em phát hiện, em bắt đầu nghi ngờ là bình thường á, là khi mà ảnh tới ảnh đón em đi ăn hay đi chơi gì á, thì ảnh nói là alo em, anh tới rồi. Thì tự nhiên có một lúc ảnh nói là tới rồi, xuống. Vậy là em thấy cái thái độ rất là khác, là em bắt đầu nghi ngờ liền. Em thấy rất là khó chịu thì em vẫn xuống. Thì cái bữa đi ăn đó thì tự nhiên cứ cắm đầu vô điện thoại, rồi cứ nói chung là rất là khác mọi khi. Em tự nhiên em nghe bạn chung của hai đứa thì chọc ghép đôi bạn trai em với người này người kia. Thì em cũng nghĩ là chọc ghẹo thôi chứ không có gì hết. Nhưng mà em bắt đầu để ý hơn thì rất là nhiều lần ảnh thái độ khác, cho nên là em tìm mọi cách để truy ra là liệu có phải là có người khác hay không. Thì lần trước là do ảnh không có điện thoại cho nên mượn điện thoại em vô Facebook, không có đăng xuất ra. Em không phải là người xấu đến mức mà lén vô cái riêng tư của người ta, nhưng mà vì em tức đến mức mà là em vô tình thôi đúng không? Cái này là em cố ý vô mà. Âm thầm thu thập. Hỏi lên tụi biết. Không, em cố ý vô nhưng mà em không phải người xấu. Tại mượn điện thoại thôi. Không, thì mình đặt trường hợp là mình vào Facebook của mình, ai da còn của anh ấy. Kiểu vô tình. Đúng. Em sao giải đường cho hưu chạy vậy? Em đang tò mò, em muốn xem câu chuyện như thế nào. Em vô Facebook ảnh, tự nhiên em mới thấy cái đầu tiên là khi mà mình đăng status á là sẽ có một cái chế độ á, thì em bấm vô cái đó thì nó thấy là mọi người ngoại trừ Lý Hồng Ân rồi những bạn bè chung của hai đứa, bạn bè thân của hai đứa, là ví dụ như đăng hình ảnh hay này kia là em sẽ không thấy được, kiểu vậy. Chế độ customize. Mà cái đó là em tình cờ thấy thôi. Xong em mới tức quá, em vô tin nhắn tiếp thì nhắn lúc 2-3 giờ sáng, mà trong khi nói với em là 11 giờ khuya là thôi anh mệt, anh tập bài anh mệt quá ngủ nha. Rồi gửi hình kiểu như đi ăn với người kia, cái chụp hình người kia, cái gửi cho nhau kiểu vậy á, là về nhắn tin mùi mẫn này nọ. Em cực kỳ tức. Rồi em làm gì? Thì em tức thôi, đâu phải điện thoại người khác đâu mà em quăng điện thoại em mà. Lúc đó còn tỉnh táo, tức còn tỉnh táo vậy đó. Nhưng mà phát hiện 2 cô luôn chứ không phải 1 cô. Dạ, kiểu vậy. Rồi sao nữa? Tiếp. Anh ấy sống ở làng chài nào vậy em? Em rồi ngày hôm sau em vẫn gặp thì vẫn bình thường. Em bắt đầu hỏi là có cái gì giấu em hay không, nếu có gì thì cứ nói thẳng đi nha. Kiểu như em cho cơ hội quay đầu á. Phút này mà không khai là xong luôn. Vẫn nói là có gì đâu. Em cố ý khơi hỏi về 2 bạn gái kia, 2 bạn nữ kia. Thì em mới nói là trời em ơi, 2 đứa thích anh, thả thính anh. Em cũng không có phải là tin nữa mà cũng nói chung là thôi em giờ em thấy mệt quá. Cái kiểu mà giấu giếm mà yêu đương mà kiểu vậy em không thích. Cái bữa đó rủ em đi chơi xong rồi cancel, nói là giờ anh bận tập bài anh không đi được. Cái xong tự nhiên em tiếp tục vô Facebook đó một lần nữa, em thấy chụp hình chung với lại mấy đứa bạn cũng đăng lên á, chở bạn gái kia đi chơi rồi chụp hình này kia, trong khi nói với em đi tập bài. Rồi em rất là tức, rồi em mới gọi em nói là chia tay. Nhưng mà em không có nói qua điện thoại, em nói là em muốn gặp trực tiếp để em nói chia tay. Tại vì lúc mà quen nhau á thì nói nhau trực tiếp thì chia tay cũng phải trực tiếp. Ảnh mới không chịu, cái em nói là vậy thôi chia tay luôn. Cái xong cái tự nhiên lock Facebook em, rồi đổi mật khẩu em vô Facebook rồi cái vậy đó chia tay. Là coi như là câu chuyện chia tay mà không gặp mặt luôn. Dạ không gặp mặt. Gặp nhau Em kêu gặp, tại vì em là một người rất là thẳng thắn, có cái gì thì cứ nói thẳng, gặp mặt để dễ nói hơn, cũng để tiện tác hơn. Anh cũng nghĩ vậy, không phải tán cái. Cái khuôn mặt của bạn trai em á rất là giống với anh thầy giáo mưa Mai Tài Phến. Cái khuôn mặt á em nói thiệt luôn. Nhậu có binh rồi. Phải không? Thiệt không? Không. Ngày mai anh công khai em đi. Anh cao bao nhiêu? Anh cao 78. Trời, đúng y luôn, 78 luôn. Cái này nào cũng vậy. Không giống gì vậy? Sao? Em muốn là bạn Ân á, nếu mà diễn lại với anh Phến cái cảnh nếu như mà bạn trai ra để nói lời chia tay thì bây giờ Ân ra diễn với anh Phến đi. Rồi, đúng rồi. Sẵn tiện ngày hôm nay chúng ta có quán quân điện ảnh ở đây, Mai Tài Phến ở đây. Cao 1m78 đúng chuẩn luôn. Mời Hồng Ân bước lên. Rồi. Em tưởng tượng đây là người yêu của em, thả thính một lúc 3-4 người. Em muốn nói điều gì? Em muốn làm cái gì? Anh Phến anh chịu hết. Phến ha. Cái mặt rất là giống nên em càng có động lực để em. Hiện trường ở ngoài có bông băng thuốc đỏ không? Chuẩn bị sẵn giùm tôi một cái. Rồi, mời em.
lúc này là kiểu như là anh chuẩn bị tâm lý rồi, anh biết là chia tay rồi nhưng mà ra để nói trực tiếp thôi để để anh giải thích là anh còn yêu em nhiều như thế nào thế này kia kiểu vậy á. Hết cứu rồi, hết cứu được. Nói chung là bây giờ nó đứng đây đừng có hỏi nữa. Nhưng mà cái kiểu mà anh có nhiều lần là biện minh là anh vẫn còn thương em này kia kiểu vậy. Cái mặt này mua bảo hiểm chưa? Chưa luôn. Em nhớ nha, em muốn làm gì cũng được. Em nói những câu nào mà khiến cho anh cảm thấy đau hơn là bị tát. Trời ơi tội các bạn tôi quá. Phải cho ân thể hiện cứu đi. cái này là thật của ân mà, cái này là thật của ân đó. Tất cả sợ. Bây giờ em có làm được không? Anh cho em thêm 1 phút nữa để em thực vậy hiện thôi cái là em hành làm động một này cái dứt khoát mà em muốn đúng rồi, em làm lẹ đi, đừng có giải thích nữa. Anh nghe nhiều anh mệt lắm rồi. Vô nè. Người thấy cho anh số điện thoại của người bạn đó được không? em không thuộc, em không nhớ nữa. Nhiên bị tán tội bạn em quá. Không phải lỡ rồi bạn. Hôm nay là tôi sẽ đóng vai của bạn, hy vọng bạn xem xong rồi bạn sẽ gặp tôi nói chuyện sau. Tôi đóng vai đó, ác luôn á. Em tát qua rồi. Bạn trai em. Anh dám lăng nhăng sau lưng tôi. Cô phải làm như thế nào tôi phải lăng nhăng chứ. Em không làm gì hết á. Em yêu anh chung thủy luôn á. Anh sai rồi, anh sai rồi. Đơn giản hai bạn kia là có chiều cao hơn em thôi. Trên đời này tất cả chuyện gì có lý do hết, không ai mà làm cái chuyện nữa không lý do. Tán cái nữa đi anh Phến còn nhập vai kìa. Sao tán con bên thì lệnh sao? Xin gửi là cái bạn mà có đang xem chương trình này thì tôi nghĩ là nếu như mình có lỗi thì hãy xin lỗi một lời đến bạn của mình. Cảm ơn bạn. Yeah. Tôi mệt quá. Tán đúng đồng tiền. Mới có 5 câu chuyện tôi muốn xỉu thôi. Nisaki, từ nãy thì em ngồi em yên lặng luôn á. Em có một cái điều gì em muốn nói không Nisaki? Tại vì cái cách mà em chia tay với bạn em thì nó rất là nhẹ nhàng. Tại vì em và bạn em thì quen nhau trong 3 năm. Thì đến năm thứ 3 thì do là anh ta rất là vô tâm với em, không có còn được như lúc đầu, cho nên là tình cảm của cả hai đều nhạt dần. Đến năm thứ 3 thì em cảm thấy là không thể tiếp tục được nữa, cho nên là em đã quyết định là người ra đi. Cả hai cũng cảm thấy rất là nhẹ nhàng trong cái chuyện chia tay này, tại vì cả hai đều không còn tình cảm nhiều như lúc đầu nữa. Coi như là rất là nhẹ nhàng, chưa có sóng gió gì cả. Thôi mình sẽ để dành câu chuyện của Nisaki vào những cái phần sau nhé. Riêng cái chuyện chia tay á, có nói từ ngày này qua ngày khác, rồi nói tới mấy ngày luôn cũng không hết được. Thôi thì bây giờ vì là khách mời đặc biệt ngày hôm nay, Mai Tài Phến nói một cái điều chốt lại đi. Khi chia tay trong tình yêu mình nên hành như thế nào là đúng? Thật sự nếu như mình không còn yêu nữa thì mình hãy nói thẳng với nhau, nhưng mà phải nói như thế nào để hai bên cùng hợp, chứ không phải nói anh không muốn quen em nữa, nhưng mà mình phải nói lý do như thế nào. Nhưng quan trọng với em nha, em cảm thấy không còn yêu nhau nữa thì em sẽ nói là cái thời điểm đấy, cái thời điểm mà mình sẽ cho cái người yêu mình cảm nhận được là mình không còn yêu bạn ấy nữa. Nhưng mà không phải là thí dụ như là cái cách đau nhất nha, là mình hãy nên dứt khoát xong mà mình hãy quen người khác. Ví dụ như mình vẫn còn quen người này mà mình còn thương hại, mình chưa nói dứt khoát nhưng mà trong lòng mình đã nghĩ đến người khác, là bạn gái này biết được, đau lắm. Đấy thì trong cái thời gian đó mình đàn ông mình hãy nên dứt khoát trong cái chuyện mà với người yêu của mình, thì đừng để cho người yêu mình phải cảm thấy đau buồn mà khi thấy bị lừa dối đúng không? Lừa dối đúng rồi. Lừa dối. Nhưng mình cái quan trọng nhất là mình phải nấu như thế nào để họ bớt đau, đừng có nói thẳng quá nữa. Đấy. Thì em nghĩ là cái chuyện thời điểm là quan trọng nhất. Yêu nhau phải có thời điểm. Một trái tim về cho Mai Tài Phến nè, 10 năm quá rõ ràng, quá xuất sắc luôn nè. Chắc chắn là cũng phải có những sai lầm trong tình yêu của mình, không có ai mà hoàn hảo hết, cũng chả có ai đúng hết. Nhưng mà một cái điều mà có lẽ là chúng ta đều phải tâm niệm và nhắc nhở bản thân mình là từ nay về sau có yêu ai, có làm gì thì mình cũng phải rõ ràng trong cái mối quan hệ của mình, trong cái cảm xúc của con người mình. Bởi vì nếu như mình không rõ ràng thì cái mối quan hệ nó cũng sẽ không rõ ràng, mà nó cũng sẽ dẫn tới rất là nhiều thứ mà sau đó rồi mình sẽ phải kiếm cách để giải quyết cái hậu quả đó. Thì đó là cái điều mà không nên. Thì cũng là đó một cái lời nhắc nhở chung dành cho tất cả những ai mà còn đang yêu các bạn nha. Còn ngay bây giờ thì chắc là phải nói lời chào tạm biệt rồi. Chúng ta hãy gặp lại nhau vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Nếu như bạn nào mà bỏ lỡ bất kỳ một số nào của chúng tôi thì các bạn cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV các bạn nha. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau cùng với lại biệt đội soái ca, những vị khách mời đặc biệt cũng như là những cô gái xinh đẹp của chúng ta để bàn luận nhiều hơn về tình yêu trong chương trình Giải Mã Tình Yêu. Xin chào và hẹn gặp lại.
Quang Bảo xin được chào mừng tất cả quý vị. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Cũng đều có một ngã ba đường. Gì vậy? Cứu. Kệ tới đâu quên rồi. Thôi anh lên luôn đi. Bỏ luôn đi, lên. Côn ra lại em. Anh ơi. Nhanh em. Ủa anh chưa vô mà. Em không bao giờ cho phép bản thân của em đau khổ vì một người nào đó làm tổn thương mình quá nhiều. Triệu lại em à. Đi mua sắm. Ủa tiền thất tình là tiền sao? Thất tình là cái quỷ gì kỳ? Tiền thất tình là nhạc của Caric đó hả? Chia tay rồi đòi lại quà hả? Đâu anh biết em, anh không đòi quà.